Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với kênh của mình là Quỳnh Giang đây. Và mọi người đã biết thì mình đã được 60 rồi đúng không? Thì hôm nay mình sẽ ăn một em Wixi mini này. Thì em Wixi thứ hai mình làm đó mọi người. Và em này rất là trọng tầng luôn. Và làm em này rất là dễ luôn mọi người, chỉ cần một cái bông mút lau bảng. Và mình biết là mọi bạn nào cũng sẽ biết là cái bông mút lau bảng nó không hề chậm tăng chút nào. Nhưng mà mình đã có giải pháp để biến bông mút thành Wixi chậm tăng như thế này. Đầu tiên mọi người chỉ cần một cái bông mút và một cái băng keo, và mọi người chỉ cần hãy chuẩn bị đi. Hôm sau mình sẽ chỉ mọi người làm. Bây giờ mình sẽ đếm số giây em này tăng nha. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ơi em này không lên luôn á. Em này rất là chậm tăng. Ôi thiệt là tuyệt vời. Hôm nay mình xong mình sẽ chỉ mọi người làm nha. Giờ thì tạm biệt mọi người ở những video sau.